Dược sĩ Đường Tiểu Vi đột ngột có được công thức thuốc mới nhất mà công ty Phương Bắc vừa nghiên cứu. Tình cờ xuyên không về những năm 70. Khi mở mắt ra lần nữa, Đường Tiểu Vi theo bản năng sờ vào phía sau gáy đang sưng tấy của mình. Trước mắt cô là một người phụ nữ trung niên béo tròn. Người đó không kìm được mà thở phào nhẹ nhõm. Nhị nha, cháu không sao là tốt rồi. Vừa rồi là tại cô không tốt, kéo cháu chạy nhanh quá. Nghe thấy lời này, sau đó một luồng ký ức qua về với Đường Tiểu Vi. Ký ức của nguyên chủ tràn vào não bộ, hóa ra mình đã xuyên không rồi. Lại còn xuyên về những năm 70 vào người một cô gái tên là Nhị Nha. Phúc Thẩm, hay là cháu đừng đi xem mắt nữa nhé. Nhị Nha à, đây là cơ hội mà mẹ cháu khó khăn lắm mới xin được đấy. Cháu đừng có ngốc mà từ bỏ. Nhị Nha à, nhà trai đều là công nhân viên trước cả đấy. Điều kiện như vậy thật sự là đốt đúc đi tìm cũng không ra đâu. Đợi cháu gả qua đó, ngày tháng chắc chắn sẽ không tệ. Ngoại trừ việc cậu ta không thể cho cháu hạnh phúc của một người phụ nữ, còn lại thì hoàn toàn không có vấn đề gì cả. Sau đó, Phúc Thẩm kéo Đường Tiểu Vi giờ bước đi đến tiệm cơm quốc doanh trên thị trấn. Nhị Nha à, đến nơi rồi, cháu vào xem thử đi. Nhà trai dáng người cao giáo, ngoại hình cũng thuộc hàng cực phẩm. So với Dương Nhị Trụ thì đúng là một trời một vực. Nghe thấy tên Dương Nhị Trụ, ký ức trong não Đường Tiểu Vi lại ùa về. Hóa ra là cha của Nhị Nha trọng nam khinh nữ. Người cha vì muốn cưới vợ cho anh họ nên định gả cô sang làng bên cho lã độc thân Dương Nhị Trụ đã gần 40 tuổi. Chỉ vì Dương Nhị Trụ có thể bỏ ra 200 tệ tiền sính lễ. Người mẹ Tần Tuyết Quỳnh vì hạnh phúc của Nhị Nha đã dốc hết sức lực nhờ người tìm cho cô một mối hôn sự, còn lén trộm sổ hộ khẩu ra cho Nhị Nha mang theo. Mẹ cháu sẽ không hại cháu đâu, bà ấy muốn thấy cháu sống tốt hơn bất cứ ai. Mau vào đó đi, nhà trai đang đợi cháu ở bên trong đấy. Cháu vừa vào, thấy người nào đẹp trai nhất thì chính là đối tượng xem mắt của cháu. Cô đi cung tiêu xã mua ít đồ, lát nữa quay lại tìm cháu. Nhìn bóng lưng Phúc Thẩm đi xa dần, Đường Tiểu Vi bước chân vào tiệm cơm quốc doanh. Cô liếc nhìn những người bên trong tiệm cơm. Rất nhanh, cô đã nhìn thấy một người đàn ông vô cùng nổi bật. Mà lúc này, người đàn ông cũng đã nhìn thấy cô. Chào anh, tôi là Đường Tiểu Vi. Rất vui được gặp anh. Tôi tên là Thẩm Kiến Quốc, 24 tuổi, cha mẹ đều công tác ở các cơ quan liên quan. Tôi còn có một người anh trai, cũng giống tôi, quanh năm bận rộn với công việc. Thế nên sau khi kết hôn, chúng ta sẽ rất ít khi gặp mặt. Với lại còn một điểm quan trọng nhất, tôi có nhận nuôi 2 đứa trẻ. Sau khi em gả qua, phải chịu trách nhiệm chăm sóc bọn trẻ. Tình hình của tôi là như vậy. Nếu em đồng ý, lát nữa chúng ta sẽ đi đăng ký kết hôn. Tôi sẽ đưa cho em 2.000 tệ một lần. Sau đó, mỗi tháng sẽ đưa thêm cho em 80 tệ tiền sinh hoạt phí. Em chỉ cần chăm sóc tốt cho bọn trẻ. Những việc khác tôi đều không quản em. Nhưng nếu em không đồng ý, thì sau khi ăn xong, chúng ta ai về nhà nấy. Vậy nên, anh chỉ muốn tìm một người phụ nữ chăm sóc con cái, chứ không phải muốn tìm một người vợ. Đúng vậy, vậy ngoài việc chăm sóc con cái, tôi không cần thực hiện các nghĩa vụ khác của người vợ chứ? Không cần, em chỉ cần chăm sóc tốt cho bọn trẻ là được. Đường Tiểu Vi đã hiểu ý của anh. Hai người chỉ cần lấy giấy chứng nhận kết hôn thì cô có nghĩa vụ chăm sóc con cái, mà cô cũng có thể dựa vào tờ giấy kết hôn này, khiến nhà họ Đường không thể lấy chuyện hôn nhân của cô ra làm khó dễ nữa. Được, vậy giờ chúng ta đi đăng ký kết hôn luôn. Đăng ký xong rồi quay lại ăn cơm. Sau khi hai người nhận giấy kết hôn xong, Thẩm Kiến Quốc lại phải đi làm nhiệm vụ ngay. Trước đó, anh phải sắp xếp ổn thỏa mọi chuyện. Anh lấy ra 2.000 tệ đã chuẩn bị sẵn đưa cho Đường Tiểu Vi. Đây là những gì chúng ta đã thỏa thuận lúc nãy. Còn về sính lễ 3 xe 1 máy cần có khi kết hôn, tôi cũng sẽ chuẩn bị đầy đủ. Đường Tiểu Vi nghe vậy liền nhận lấy số tiền đó. Khi hai người quay lại tiệm cơm quốc doanh, Phúc Thẩm đang lo lắng đứng đợi ở đó. Nhị Nha, sao cháu không đợi ở trong tiệm cơm? Đàn trai đến hơi muộn một chút, kết quả là đến nơi lại phát hiện cháu không có ở đó. Cứ tưởng là cháu không muốn xem mắt nữa chứ. Cái gì à? Nhưng mà cháu đã xem mắt xong và lệnh giấy chứng nhận rồi mà. Người xem mắt với cháu không phải là anh ấy sao? Cháu làm theo lời cô dặn, vừa vào cửa là thấy anh ấy ngay. Sau đó chúng cháu xem mắt rất thuận lợi, cũng đã lệnh xong giấy chứng nhận kết hôn rồi. Cái gì? Trời đất ơi, nhầm rồi, đối tượng xem mắt của cháu hoàn toàn không phải là anh ta. Lúc này, từ phía sau Phúc Thẩm bước ra một người đàn ông trẻ tuổi với vẻ mặt khó coi. Các người không muốn xem mắt thì cứ nói thẳng ra. Không cần phải dùng đến những thủ đoạn như thế này. Không phải đâu, chúng tôi không có. Chúng tôi thực sự đến để xem mắt mà. Là do Nhị Nha nhận nhầm người thôi. Thật sự không phải cố ý trêu đùa anh đâu. Đồng chí này, thật sự là vô cùng xin lỗi. Tôi cũng không ngờ lại xảy ra hiểu lầm như vậy. Cô không cần phải nói nữa. Càng giải thích thì càng là che đậy thôi. Cho dù hoàn cảnh của tôi có đặc biệt, tôi cũng sẽ không tìm một người phụ nữ như cô. Ôi trời, đồng chí ơi đợi đã. Phúc Thẩm vội vàng đuổi theo, muốn giải thích rõ ràng với người ta. Xin lỗi, hóa ra là em nhận nhầm đối tượng xem mắt rồi. Vậy nên hôn ước của chúng ta có tiếp tục nữa không? Thẩm Kiến Quốc đương nhiên cũng đã hiểu rõ tình hình trước mắt, hiểu rằng Đường Tiểu Vi không phải là em gái của đồng đội. Xem ra, người phụ nữ định xem mắt với anh căn bản là không đến. Huống hồ chuyện này bản thân anh cũng có lỗi. Hôn ước của chúng ta đương nhiên là vẫn tiếp tục. Những gì tôi nói lúc này vẫn hoàn toàn có hiệu lực. Chỉ cần em tuân thủ đúng giao hẹn là được. Tuân thủ, đương nhiên là tuân thủ rồi. Vậy chúng ta tiếp tục ăn cơm nhé. Đúng, ăn cơm thôi. Đến khi hai người lấy cơm xong và ngồi xuống, Phúc Thẩm ủ rũ đi tới. Phúc Thẩm, ăn cơm thôi. Nhị Nha, sao cháu còn tâm trạng mà ăn cơm chứ? Đồng chí nam đó bỏ mặc cháu mà chạy mất rồi, sẽ không bao giờ xem mắt với cháu nữa đâu. Phúc Thẩm, cháu đã kết hôn rồi mà, còn xem mắt cái gì nữa chứ? Chính thức giới thiệu với cô chồng mới cưới của cháu.
Thẩm Kiến Quốc, chẳng lẽ hai người nhầm lẫn gì rồi? Sao lại thật sự kết hôn rồi? Con già được sao? Chúng cháu đã đi đăng ký kết hôn rồi, chẳng lẽ giờ còn phải đi ly hôn sao? Phủi phui cái miệng. Ly hôn cái gì mà ly hôn? Kết hôn rồi sao lại nhắc chuyện ly hôn? Cũng tại cậu ta có vấn đề. Biết rõ là đi xem mắt mà còn đến muộn. Đợi tôi mua đủ 3 món xay 1 món nghe rồi sẽ trực tiếp mang qua cho cô. 3 món xay 1 món nghe? Anh còn muốn mua cả 3 món xay 1 món nghe cho nhị nhà cháu có chút phức tạp. Nên anh không cần mang qua đó đâu. Vậy tình hình nhà cô, liệu có ảnh hưởng đến việc cô chăm sóc lũ trẻ không? Đâu. Phúc Thẩm nhìn Thẩm Kiến Quốc một cái. Ba không hiểu chuyện con cái mà anh ta nói là có ý gì. Nhưng nghĩ đến việc hai người đều đã chính thức đăng ký rồi, giờ có hỏi nhiều thêm cũng vô ích. Thẩm Kiến Quốc, những lời anh nói trước đó đều tính cả chứ? Ngoài việc chăm sóc lũ trẻ ra, em không cần phải thực hiện các nghĩa vụ vợ chồng khác chứ? Đương nhiên là không cần. Vậy thì tốt. Đây là tiền và phiếu vốn định để mua 3 món xay 1 món nghe. Nếu tình hình nhà cô đã phức tạp thì tôi sẽ không mua nữa, nhưng những thứ này chắc chắn vẫn phải đưa cho cô. Khi nào cô muốn mua thì hãy tự mình đi mua. Hai đứa trẻ anh nhận nuôi hiện đang ở đâu? Chúng hiện đang ở trong quân đội, nhưng tôi sắp phải đi làm nhiệm vụ rồi, nên tốt nhất là cô hãy sớm cùng tôi đi theo quân. Theo quân? Nhưng chuyện trong nhà em vẫn chưa xử lý xong. Có lẽ chưa thể đi theo quân ngay được. Địa chỉ đơn vị của anh ở đâu? Ở tỉnh Tô, vậy cũng khá gần. Anh có thể đưa hai đứa trẻ qua đây không? Em có thể thuê một cái sân nhỏ ở trên thị trấn, sau đó chăm sóc chúng thật tốt. Thẩm Kiến Quốc nghe vậy thì có chút không yên tâm. Nếu ở khu nhà tập thể của quân đội thì còn có các thím, các chị khác giúp đỡ. Nhưng nếu ở đây thì chỉ có một mình Đường Tiểu Vi trông hai đứa trẻ. Hơn nữa nếu có chuyện gì thì anh cũng không kịp quay về. Lần này anh đi làm nhiệm vụ mất bao lâu? Nhanh thì 1 tháng, chậm thì có lẽ phải 3 tháng mới có thể về được. Vậy anh cứ đưa các con qua đây trước, em sẽ ở đây chăm sóc chúng trước. Đợi anh kết thúc nhiệm vụ lần này, chắc là em cũng đã xử lý xong việc nhà rồi. Đến lúc đó, em sẽ dẫn hai đứa nhỏ cùng qua bên anh. Được, vậy chúng ta quyết định thế nhé. Dược sĩ Đường Tiểu Vi trong một lần tình nghiên cứu phương thuốc mới cho công ty ở phương Bắc, sau đó đã xuyên không về những năm 70. Đường Tiểu Vi trên đường về nhà, nhìn thấy một thiếu niên bị ngất xỉu. Cô vội vàng đi tới bắt mạch cho cậu thiếu niên. Phát hiện đối phương là bị ngất đi, may mà chỉ bị hôn mê nhẹ do hạ đường huyết. Nếu không thì sẽ có chút rắc rối đấy. Sau đó, Đường Tiểu Vi vỗ nhẹ đánh thức cậu thiếu niên. Em mau ăn chút gì đi, nếu không lát nữa lại ngất đấy. Nhìn chiếc màn thầu lớn trước mắt, cậu thiếu niên cắn một miếng thật to. Đừng để bị nghẹn. Đúng rồi, em tên là gì? Em tên là Yêu Bính Thành. Chị ơi, chị có thể đến xem bà nội em được không? Bà ấy đột nhiên ngất xỉu rồi. Em vốn định đi tìm người giúp đỡ. Kết quả là chính em cũng bị ngất luôn. Nghe đến đây, Tiểu Vi sững người một lát. Được, chúng ta qua đó xem sao. Chị ơi, chúng ta mau vào đi. Sau khi Đường Tiểu Vi đi theo vào trong, liền thấy Yêu lão thái thái đang nhắm nghiền mắt nằm trên giường. Cô rảo bước tiến lên. Sau khi bắt mạch cho bà cụ, Đường Tiểu Vi lấy kim ra vội vàng hơ qua lửa, cuối cùng châm vào huyệt đạo của Yêu lão thái thái. Không lâu sau, Yêu lão thái thái đã tỉnh lại. Bà nội, cuối cùng bà cũng tỉnh rồi. Ba còn tưởng mình sẽ không bao giờ được gặp lại cháu nữa. Bính Thành, ba chẳng phải không sao rồi đây sao? Hôm nay nhờ có chị này, nếu không cháu cũng chẳng biết phải làm sao nữa. Cảm ơn cháu đã cứu Yêu Bính Thành. Không có gì đâu ạ, đây đều là việc cháu nên làm. Buổi chập tối, Thẩm Kiến Quốc dẫn theo hai đứa trẻ trực tiếp đi tới. Đây là hai đứa trẻ mà anh nhận nuôi sao? Không phải đã nói là sáng mai tôi đến nhà khách tìm anh sao? Không kịp nữa rồi, tôi phải đi thực hiện nhiệm vụ ngay lập tức. Đồng đội của tôi sau khi nhận được thông báo đã lập tức lái xe đưa hai đứa trẻ đến đây. Kiến Quốc, đây chính là chị dâu phải không? Chào chị dâu, tôi tên là Bàng Vân Lý, là đồng đội của Kiến Quốc, cũng là bạn tốt của anh ấy. Chào chị, tôi là Đường Tiểu Vi, vợ của Thẩm Kiến Quốc. Mọi người có muốn vào trong ngồi một lát không? Đúng vậy, mau, vào ngồi đi. Mẹ, không kịp nữa rồi, chúng con phải xuất phát ngay. Đây là Thôi Lượng và Thôi Diễm. Chào Tiểu Lượng, Tiểu Yến. Hai đứa trẻ vẻ mặt đầy căng thẳng, lùi lại phía sau. Đừng sợ, bà ngoại và mẹ sẽ chăm sóc tốt cho các con. Tiểu Lượng, Tiểu Yến, mau lại đây với mẹ nào. Tiểu Lượng và Tiểu Yến nhìn thấy nụ cười ấm áp của Đường Tiểu Vi, sắc mặt hơi thả lỏng một chút. Tiểu Yến của chúng ta đúng là một cô bé xinh đẹp. Giao hai đứa trẻ cho em chắc không vấn đề gì chứ? Yên tâm đi, em sẽ chăm sóc tốt cho chúng. Đến được, anh tin em. Vài ngày nữa em hãy đưa chúng cùng đến quân khu nhé. Được rồi, Bàng Vân Lý, chúng ta đi thôi. Vài ngày sau, nhóm Đường Tiểu Vi dậy sớm để đi kịp chuyến tàu. Bữa sáng cũng chỉ ăn vội vàng vài miếng. Bụng của Tiểu Lượng và Tiểu Yến kêu đói cồn cào. 4 người kẹp dưa muối vào bánh bao, rồi cứ thế mà ăn. Trong lúc mấy người nói chuyện, một người đàn ông trung niên bên cạnh không khỏi nhìn về phía họ. Mọi người còn dư bánh bao và dưa muối không? Tôi có thể dùng thứ khác để đổi với mọi người được không? Vừa nói ông ta vừa lấy ra một hộp xô đến cô. Cái này có được không? Đường Tiểu Vi nhìn lướt qua hộp xô đến cô đến la đó. Vào lúc này, chỉ có thể mua được xô đến cô đến la ở cửa hàng Hoa Kiều. Người này vậy mà lại dùng xô đến cô đến la để đổi lấy bánh bao. Không cần đâu. Số này cho ông cả đấy, không cần dùng kẹo để đổi đâu. Kiến Quốc nhìn màn thầu trong tay, không nhịn được mà nhét thỏi xô đến cô đến la vào lòng Tiểu Lượng. Đã nói là đổi mà, cứ cầm lấy đi. Tôi không ăn đồ ngọt.
Cái này cũng là người khác tặng tôi thôi, để chỗ tôi cũng lãng phí. Cầm lấy đi, cảm ơn chú đi con. Thế nhưng đúng lúc này, có người đột nhiên hét lên, có người chớt rồi. Trong phút chốc, đám đông trở nên hỗn loạn. Tiếng la hét, tiếng khóc than vang lên liên hồi. May mà trong toa xe vừa lúc có cảnh sát đi tới. Lập tức hét lên, đừng cử động, tất cả đừng cử động. Rất nhanh mọi người cũng đã hiểu rõ đầu đuôi sự việc. Hóa ra có một cụ già đột nhiên ngất xỉu, nói là ngất xỉu. Nhưng nhìn dáng vẻ kia, có khi đã mất thật rồi. Đúng vậy, nhìn sắc mặt ông ấy trắng bệch kìa, hơn nữa lồng ngực cũng không còn phập phồng nữa. Thế này không khéo đã chết thật rồi. Cô gái nhỏ, cô đừng lại gần, tôi đi hỏi xem trên tàu có bác sĩ không ngay đây. Tôi chính là bác sĩ. Đường Tiểu Vi vội vàng kiểm tra tình trạng của ông cụ. Phát hiện tình hình đối phương rất nguy kịch, nếu không cứu chữa ngay, có lẽ sẽ chết thật mất. Đường Tiểu Vi không chút do dự lấy kim châm ra, trực tiếp châm xuống. Ái cha, cô gái nhỏ, cô đang làm cái gì vậy? Người này có khi bây giờ vẫn chưa chết, lại bị cô châm cho chết luôn rồi. Đúng thế, cô làm thế này không được đâu. Còn có người định xông lên ngăn cản, nhưng lại bị Kiến Quốc một tay tóm chặt lấy. Cô ấy đang cứu người, anh xông lên cắt ngang là muốn giết người sao? À, tất nhiên là không phải rồi, vậy thì đừng có động đậy. Mà lúc này, Đường Tiểu Vi đã châm xong cây kim cuối cùng. Phù, cuối cùng cũng cứu được rồi. Cô gái nhỏ, cô có thật sự biết cứu người không vậy? Ông cụ này chẳng có chút dấu hiệu nào là tỉnh lại cả. Chúng tôi bao nhiêu người đang nhìn đây này, nếu ông cụ này có chuyện gì, cô không thoát khỏi trách nhiệm đâu. Đúng thế, dù sao cũng không phải việc của chúng tôi, có chuyện gì thì cô phải chịu trách nhiệm đấy. Con gái tôi cũng là để cứu người. Huống hồ cho dù có chuyện gì xảy ra, thì cũng là do bản thân ông cụ này phát bệnh. Tại sao lại đổ lỗi lên đầu con gái tôi chứ? Mẹ yên tâm đi, ông cụ này sắp tỉnh lại rồi, sẽ không có chuyện gì đâu. Thưa cô, ông cụ thật sự không sao rồi chứ? Vậy sao ông ấy vẫn chưa tỉnh? Những cây kim trên người ông ấy phải để mãi thế này sao? Những cây kim này tôi sẽ rút ra ngay thôi, chỉ là vẫn chưa đến lúc. Cần phải đợi thêm chút nữa, dù nói là vậy. Nhưng anh cảnh sát vẫn không yên tâm. Mọi người xung quanh lại càng chăm chăm nhìn vào ông cụ và Đường Tiểu Vi. Tiếng bàn tán không ngớt, may mà Đường Tiểu Vi nhanh chóng rút kim châm ra. Tiếng rên rỉ đau đớn của ông cụ. Ông từ từ mở mắt ra. Ây, tỉnh rồi, thật sự cứu sống rồi. Trời ơi, cô gái này đúng là bác sĩ thật rồi. Đúng là không thể nhìn mặt mà bắt hình dong. Chuyện này là sao vậy? Ông cụ ơi, lúc này ông đột nhiên ngã lăn ra đất. Chúng cháu đều bị dọa sợ rồi. Tiếp tập trước, ông cụ từ từ ngồi dậy, cũng nhớ lại cảm giác trước khi ngất đi. Đúng vậy. Tôi đột nhiên thấy ngực khó chịu. Sau đó thì không biết gì nữa. Cơ thể ông những năm nay bị suy kiệt nghiêm trọng. Mấy ngày nay lại quá lao lực, nên mới đột ngột mất đi ý thức. May mà cứu chữa kịp thời, cuối cùng cũng đã thoát khỏi nguy hiểm. Nhưng tốt nhất là ông nên xuống ở ga tới, đến bệnh viện gần nhất để kiểm tra. Ông cụ nghe Đường Tiểu Vi nói vậy, cũng biết là cô gái trước mặt đã cứu mạng mình. Cô bé, cảm ơn cháu nhiều lắm. Không biết cháu tên là gì? Sau này có cơ hội, ông nhất định phải cảm ơn cháu thật tốt. Không cần cảm ơn đâu ạ, tình cờ gặp được, chắc chắn cháu phải ra tay cứu giúp rồi. Cháu tên là Đường Tiểu Vi, hóa ra là bác sĩ Đường. Thật sự rất cảm ơn cháu. Tôi tên là Ngụy Vân Tường. Sau này nếu mọi người có đến kinh thành, tôi sẽ đón tiếp mọi người nồng hậu. Dạ, khi nào có cơ hội chúng cháu sẽ đi. Nha Quyên ở bên cạnh khi nghe thấy lời của ông cụ, trong mắt thoáng hiện lên sự kinh ngạc. Anh ấy quan sát kỹ ông cụ một lượt, lúc này mới nhận ra ông chính là người trong ký ức của mình. Giáo sư Ngụy, hóa ra là ông. Cậu là con trai út nhà họ Nhạc phải không? Dạ là cháu. Cô gái à, thật sự cảm ơn cô đã cứu giáo sư Ngụy. Không có gì ạ, nếu anh đã quen biết ông cụ này, vậy anh hãy khuyên ông ấy đến bệnh viện kiểm tra đi. Không cần đi đâu, cơ thể tôi tự biết rõ mà. Tôi thấy giờ khỏe hơn nhiều rồi, chẳng còn thấy khó chịu chút nào nữa. Bây giờ ông thấy không khó chịu, là vì cháu vừa dùng kim châm để áp chế nó xuống thôi. Bắt ép ta anh oan, ven thể ifexi lâu lì phết. Ông vẫn sẽ lại cảm thấy khó chịu, thậm chí là có thể ngất đi lần nữa đấy. Thưa bác sĩ, thật không ngờ cô còn trẻ thế này mà đã biết dùng kim châm cứu rồi. Thật sự quá tài giỏi. Vậy chặn sau tôi sẽ xuống xe. Cô gái à, không ngờ cô lại là bác sĩ thật. Đúng là không thể nhìn mặt mà bắt hình dong. Lúc nãy chúng tôi còn chẳng tin là cô có thể cứu sống được người ta nữa. Đúng vậy, cô bé này giỏi quá. Chỉ loáng một cái đã cứu sống được ông lão đó rồi. Các ông bà chú gì ạ? Mọi người hãy về chỗ ngồi của mình đi, đừng thế này sẽ ảnh hưởng đến những người khác đấy. Tiểu Yến, sao con lại khóc thế này? Có chuyện gì vậy Tiểu Yến? Đã xảy ra chuyện gì rồi? Tiểu Yến bị cô ta đẩy ngã nên đau quá, vì vậy em ấy mới khóc nức nở thế này. Là tại con không trông em cẩn thận. Tại sao cô lại đẩy Tiểu Yến? Là nó làm bẩn váy của tôi trước. Hơn nữa tôi cũng đâu có đẩy nó, chỉ là khẽ chạm vào một cái thôi mà. Ai mà biết được nó lại ngã ra như thế. Nhưng mà mọi người xuất hiện trùng hợp thế này, không phải là đã tính toán hết rồi chứ? Cố tình để con bé này làm vậy, để ăn vạ tôi có đúng không? Đường Tiểu Vi khi nghe thấy lời của người phụ nữ này thì cơn giận bốc lên ngùn ngụt. Cô nghĩ mình là ai chứ? Chúng tôi thèm tống tiền cô chắc. Cô có phải là quá đề cao bản thân rồi không?
Đúng vậy, Tiểu Yến cũng đã xin lỗi cô rồi. Hơn nữa tôi cũng đã đảm bảo với cô rồi, sẽ đền tiền chiếc váy này cho cô. Kết quả cô vẫn đẩy ngã Tiểu Yến. Thật là quá đáng. Hành khách xem náo nhiệt xung quanh cũng thấy người phụ nữ này vô lý. Họ bắt đầu chỉ trỏ về phía cô ta. Các người đền nổi không? Chiếc váy này là hàng Hải Thành đấy. Là tôi đã tốn 28 đồng. Mua ở cửa hàng hữu nghị tại Hải Thành đấy. Các người nói sẽ đền. Thế thì đền 28 đồng cho tôi đi chứ. Đường Tiểu Vi nhìn người phụ nữ hồng hách trước mắt, bực đến mức bật cười. Ai bảo chúng tôi không đền? 28 đồng phải không? Chúng tôi đền. Vừa nói cô vừa lấy 28 đồng từ trong túi ra, cùng với một tờ phiếu vải. Tiền và phiếu đều ở đây cả. Đền cho cô đấy. Nhìn tiền và phiếu trước mặt, Lữ San ngẩn người. Cô ta không ngờ những người này ăn mặc rách rưới mà lại thực sự có tiền đền. Cô ta giật lấy tiền và phiếu, trên mặt đầy vẻ tươi cười. Nếu cô đã nhận tiền và phiếu, vậy thì cởi chiếc váy trên người ra đi. Cô nói cái gì cơ? Đồ không biết xấu hổ, lại còn muốn tôi cởi váy giữa bàn dân thiên hạ. Đừng tưởng đền tiền rồi là muốn làm gì thì làm. Tôi nói cho cô biết, hôm nay chuyện này chưa xong đâu. Tôi sẽ cho các người biết tay. Tay nào của cô nghe thấy tôi bảo cô cởi giữa đám đông hả? Cô có thể vào nhà vệ sinh mà cởi, cũng có thể tìm chỗ nào không người mà cởi. Chỉ cần cô cởi chiếc váy liền thân trên người ra, giao cho chúng tôi là được. Cô đừng có mơ. Đây là váy của tôi. Tại sao tôi phải cởi ra đưa cho cô? Mọi người hãy phân xử giúp tôi. Đồng chí này nói, con gái tôi làm bẩn váy của cô ta. Chúng tôi đã đền bù theo giá gốc rồi. Tiền và phiếu cô ta cũng đã nhận rồi. Vậy thì chiếc váy này nên thuộc về chúng tôi. Mọi người nói xem có đúng không? Mọi người xung quanh đồng loạt gật đầu. Thấy lời Đường Tiểu Vi nói cũng có lý. Đúng thế, người ta đã đền cả tiền lẫn phiếu rồi. Coi như là đã mua đứt chiếc váy này của cô rồi. Cô dĩ nhiên phải cởi ra trả cho người ta chứ. Nói phải đó, và lại chiếc váy này bẩn chỗ nào đâu. Tôi chẳng nhìn ra được tí nào. Không phải là cô ta muốn vòi tiền đấy chứ. Được, cởi thì cởi. Các người cứ đợi đấy. Tôi vào nhà vệ sinh cởi ra đưa cho các người. Lữ San vội vàng vào nhà vệ sinh thay quần áo. Một lát sau đã quay lại. Váy đây, trả cho các người đấy. Mọi người có ai thích chiếc váy này không? Vì chúng tôi không có ai mặc vừa nó cả. Nếu mọi người có ai thích, tôi có thể tặng luôn cho người đó. Cô có ý gì hả? Lữ San không ngờ Đường Tiểu Vi lại làm ra chiêu này. Đây là đang chê chiếc váy cô ta đã mặc qua sao? Tôi muốn, tôi cũng muốn. Đám người xung quanh đều giơ tay lên, bày tỏ ý muốn có được chiếc váy đại tỷ này. Chị là người đầu tiên lên tiếng, nên chiếc váy này tặng cho chị đấy. Thật sự cho tôi sao? Tất nhiên rồi, chiếc váy này là của chị. Cảm ơn cô, đến không có gì đâu ạ. Nhóm của Đường Tiểu Vi vừa mới xuống tàu thì phát hiện phía xa có hai bóng lưng quen thuộc. Thế là đi tới nhìn thử. Bà nội yêu, Bính Thành. Sao mọi người lại ở đây? Chị Tiểu Vi, ba cháu tìm đến để gặp chị đấy. Không ngờ lại gặp được mọi người ở ngay đây. Tốt quá rồi, bà nội yêu, sức khỏe bà không? Sao chứ, bà đi xa như vậy? Là có chuyện gì gấp sao? Hôm đó cháu đã cứu bà, và cả Bính Thành nữa, mà cháu đi vội quá. Bà vẫn chưa kịp cảm ơn cháu. Một là cảm ơn cháu đã cứu mạng, hai là muốn nhờ cháu một việc. Hôm đó bà nghe cháu nói là sẽ đến tỉnh Tô. Bà nghĩ bộ xương già này của mình có lẽ không còn bao nhiêu thời gian để chăm sóc Bính Thành nữa. Hơn nữa bà rất tin tưởng vào nhân phẩm của cháu, cho nên bà hy vọng cháu có thể đưa nó đi theo, chăm sóc nó đến khi trưởng thành. Đường Tiểu Vi nghe vậy thì sững sờ. Cô không ngờ rằng Yêu lão thái thái lại đưa ra yêu cầu như vậy. Nhà họ Yêu hiện giờ chỉ còn lại bà nội Yêu và Yêu Bính Thành, hai bà cháu nương tựa vào nhau. Nhà họ Yêu vốn là địa chủ lớn có tiếng khắp vùng. Nhưng sau này khi chiến tranh xảy ra, nhà họ Yêu đã quyên góp toàn bộ tài sản. Đàn ông trong nhà đều đi đánh giặc. Về sau con cháu trong nhà cứ thế thưa thớt dần. Những người khác trong làng cũng dần dần xa lánh họ. Hiện tại cuộc sống của hai bà cháu rất khó khăn. Bà biết điều này là làm khó cháu, nhưng bà thực sự không tìm được ai khác có thể tin tưởng được nữa. Bính Thành là một đứa trẻ ngoan. Thằng bé rất nghe lời, chắc chắn sẽ không khiến cháu phải khó xử. Bà lão lấy ra một chiếc hộp gỗ. Đây là quà cảm tạ vì cháu đã chăm sóc Bính Thành. Bà biết là hơi ít, nhưng giờ bà chỉ có thể đưa ra bấy nhiêu thôi. Bà lão mở chiếc hộp gỗ ra, thấy bên trong hộp đầy ắp đá quý và kim cương, còn có một đống vòng tay phỉ thúy. Thấy vậy Đường Tiểu Vi liền đóng sầm hộp lại. Bà nội, bà không nên lấy những thứ này ra đâu. Mau cất đi à, Tiểu Vi nói. Bà thật lòng chân thành nhờ cháu chăm sóc Bính Thành. Bà sợ sau khi bộ xương già này không còn nữa, cuộc sống của Bính Thành sẽ càng lúc càng khó khăn, thậm chí có thể chẳng sống nổi đến lúc trưởng thành. Đường Tiểu Vi nhíu chặt mày, suy nghĩ hồi lâu. Bà nội yêu, nếu muốn đi, bà hãy đi cùng chúng cháu luôn đi.
Sao cơ? Nếu bà đã không yên tâm về Bính Thành, lại sợ không thể sống tiếp ở trong làng, vậy thì hãy đi cùng chúng cháu rời khỏi đây. Đợi đến nơi ở mới, chúng ta sẽ cùng nhau định cư, bắt đầu lại từ đầu. Tôi tuổi tác đã lớn thế này rồi, đi cùng chỉ làm vướng chân vướng tay các con thôi. Vậy nên con cứ đưa Bính Thành đi đi. Đã đi thì cùng đi. Nếu bà không đi, con cũng sẽ không đưa một mình Yêu Bính Thành đi theo đâu. Nếu cả Yêu Bính Thành cũng rời xa bà, thì những ngày tháng sau này bà nội Yêu sẽ càng vất vả hơn. Nếu lại xảy ra chuyện như lần trước, bà nội Yêu sẽ lặng lẽ mà mất, chẳng có ai thèm để mắt tới đâu. Con bé này, vậy thì quyết định thế đi. Chúng ta cùng đi thôi. Bà nội Yêu vẫn có chút do dự. Hơn nữa bà vẫn chưa được thấy Bính Thành trưởng thành, nên bà vẫn chưa cam tâm nhắm mắt xuôi tay. Nghĩ đến đây, trong mắt bà nội Yêu thoáng qua một sự kiên định. Được, bà sẽ đi cùng các con. Mẹ, bà nội Yêu, mọi người cứ ở đây đợi nhé. Con đi gọi điện thoại một chút, tiện thể hỏi xem bắt xe ở đâu được. Sau khi Đường Tiểu Vi gọi điện xong, vẫn không liên lạc được với Thẩm Kiến Quốc. Phía quân đội còn tra hỏi về danh tính của cô. Tôi là Đường Tiểu Vi, vợ của anh Thẩm Kiến Quốc. Chúng tôi vừa mới đăng ký kết hôn không lâu. Hóa ra là chị dâu ạ. Đợi sau khi Thẩm đoàn trưởng quay lại, tôi sẽ báo lại với anh ấy ạ. Được, cậu cứ bảo anh ấy là không cần ra ga đón chúng tôi đâu. Chúng tôi sẽ tự tìm qua chỗ anh ấy. Được rồi, Tiểu Vi, nhà mình đông người thế này, khu tập thể người thân chắc không đủ chỗ ở đâu nhỉ? Con đoán là không đủ chỗ đâu, nên con định thuê một căn phòng ở gần đó. Ba có một căn nhà cũ ở Kim Lăng. Nếu như nó vẫn còn ở đó, thì có thể trực tiếp qua đó mà ở. Bà nội Yêu, bà còn có nhà ở Kim Lăng sao? Là do mẹ bà để lại cho bà. Bà ấy vốn là người Kim Lăng, nhưng đã bao nhiêu năm trôi qua rồi, cũng chẳng biết căn nhà đó còn hay không nữa. Căn nhà đó ở đâu vậy à? Lát nữa chúng ta qua đó xem sao. Bà nội Yêu lấy từ trong chiếc túi nhỏ mang theo bên người ra một tờ khế đất. Tiểu Vi, con xem địa chỉ cụ thể này đi. Cháu chỉ mới đến đó một lần khi còn nhỏ thôi, sau đó chưa từng quay lại, cũng không nhớ rõ là ở đâu nữa. Đường Tiểu Vi nhận lấy tờ địa khế, nhìn qua một cái, ngay lập tức lộ rõ vẻ kinh ngạc. Đây đâu phải là căn nhà cũ bình thường gì chứ. Đây rõ ràng là một tòa viên lâm biệt thự vườn. Hơn nữa nhìn địa chỉ này xem, lại còn nằm ở khu đất vàng của thành Kim Lăng. Cứ như thế này, tòa viên lâm này có còn hay không thật sự rất khó nói. Bà nội Yêu, bà mau cất tờ địa khế này đi. Địa chỉ cháu đã ghi nhớ rồi, nhưng chúng ta vẫn nên đến đơn vị của anh Thẩm Kiến Quốc trước, để xem có căn nhà nào phù hợp không. Đợi chúng ta ổn định chỗ ở rồi hãy đi xem căn nhà kia. Mấy người họ cùng lên xe, chẳng mấy chốc đã đến nơi. Tối nay chúng ta tạm thời ở đây nhé. Bà nội Yêu, mẹ, mọi người mau vào phòng nghỉ ngơi một chút đi. Đợi mọi người dậy rồi chúng ta sẽ đi ăn cơm. Bính Thành, chúng ta đi đến đơn vị một chuyến nhé. Vâng ạ. Hai người vừa đi tới đó, liền nghe thấy giọng nói đầy chấn kinh của Thẩm Kiến Quốc. Đường Tiểu Vi, sao em lại ở đây? Kiến Quốc, anh về rồi à? Anh đang tính ra ga tàu đón mọi người, sao em lại trực tiếp đến đây luôn thế? Mấy đứa nhỏ đâu rồi? Tiểu Lượng, Tiểu Yến cùng với mẹ em và bà nội Yêu đang ở nhà khách rồi. Đường Tiểu Vi đơn giản kể lại đầu đuôi sự việc. Đây là cháu nội của bà nội Yêu, Yêu Bính Thành. Chào anh rể ạ. Nếu mọi người đã đến đây rồi, vậy thì bên khu nhà người thân, trong 2 ngày tới anh sẽ dọn dẹp thật tốt. Đến lúc đó mọi người có thể dọn vào ở luôn. Lần này chúng em đi cùng khá nhiều người, nên em định sẽ thuê nhà ở gần đây trước. Nếu không thì khu nhà người thân chắc chắn không đủ chỗ. Bên khu nhà người thân có nhà cấp 4 có sân riêng, diện tích rất lớn, có thể ở đủ. Nhưng nếu em không muốn ở nhà cấp 4, chúng ta cũng có thể ở nhà tầng. Đường Tiểu Vi không cần suy nghĩ, nói thẳng, lấy nhà cấp 4 à? Được rồi, vậy anh sẽ xin nhà cấp 4. Tôi sẽ cùng mọi người đến nhà khách ngay bây giờ. Bọn họ bây giờ vẫn đang nghỉ ngơi, hay là anh cứ đi làm việc của mình trước, đợi đến giờ cơm tối thì chúng ta cùng ăn một bữa. Được rồi, vậy tôi về sắp xếp một chút. Kiến Quốc, cậu đến rồi à? Nhưng chẳng phải lần trước cậu nói hoàn thành nhiệm vụ lần này sẽ đi đón người vợ mới cưới và 2 đứa trẻ sao? Sao giờ vẫn chưa xuất phát? Tôi còn tưởng cậu vừa mới đi rồi chứ. Lãnh đạo, vợ tôi đã đưa Tiểu Lượng và Tiểu Yến đến đây rồi. Tôi không cần phải đi đón nữa. Có điều cô ấy còn đưa theo 2 người lớn tuổi nữa, nên tôi muốn xin cấp nhà cấp 4. Được chứ? Tất nhiên là được rồi. Nhà cấp 4 còn có sân vườn, lũ trẻ cũng sẽ có nhiều không gian hoạt động hơn. Vợ cậu lặn lội đường xa đưa 2 đứa trẻ đến đây, thật không dễ dàng gì. Đến lúc đó cậu phải đối xử tốt với người ta một chút. Cậu nhận nuôi Tiểu Lượng và Tiểu Yến, vợ cậu không có ý kiến gì chứ? Lãnh đạo cứ yên tâm, cô ấy không có bất kỳ ý kiến gì. Hơn nữa còn đối xử rất tốt với 2 đứa trẻ. Vậy thì tốt, tôi chỉ sợ vì chuyện con cái mà khiến vợ chồng trẻ các cậu xảy ra mâu thuẫn không vui. Tôi sẽ duyệt cho cậu ngay. Sau đó cậu hãy đi chọn một căn nhà cấp 4 rộng nhất, để mọi người dọn vào ở cho thoải mái. Cảm ơn lãnh đạo. Thẩm Kiến Quốc hành động rất nhanh, lập tức lấy được một cái sân nhỏ ở trong cùng của khu nhà tập thể người nhà. Sau khi nhận chìa khóa, anh dào bước đi tới nhà khách. Mẹ,
Vất vả cho mọi người phải đi đường xa rồi. Mọi người có muốn đi nghỉ thêm một lát không? Tiểu Thẩm, mẹ vừa nghe Tiểu Vi nói buổi tối con mới qua. Không ngờ bây giờ con đã đến rồi. Mau vào đây ngồi đi. Ba ơi, ba ơi. Tiểu Yến và Tiểu Lượng nhìn thấy Thẩm Kiến Quốc, vô cùng phấn khích chạy lên phía trước, ôm chầm lấy đùi của Thẩm Kiến Quốc. Ba còn đang định đi đón mọi người đấy. Không ngờ mọi người đã đến đây rồi. Là mẹ và bà ngoại đã đưa tụi con đến đây à? Mẹ còn cứu người trên tàu hỏa nữa đó. Thẩm Kiến Quốc nghe vậy, có chút ngạc nhiên nhìn Đường Tiểu Vi một cái. Lúc này bà nội yêu và Yêu Bính Thành đi tới. Chào bà nội yêu ạ. Chào cháu, Tiểu Thẩm. Tiểu Vi nhà chúng ta là một cô gái đặc biệt tốt. Sau này cháu nhất định phải đối tốt với con bé. Nói đoạn lấy ra một chiếc hộp nhỏ đã chuẩn bị sẵn đưa qua. Lần đầu gặp mặt, đây là quà gặp mặt tặng cháu. Mọi người đều là người một nhà, không cần khách sáo như vậy đâu. Nhưng thấy bà nội kiên trì, Thẩm Kiến Quốc cũng nhận lấy. Cảm ơn bà nội yêu. Trời cũng không còn sớm nữa, tôi dẫn mọi người đi ăn cơm trước đã. Được, trong lúc ăn cơm, Thẩm Kiến Quốc hỏi về việc Đường Tiểu Vi cứu người. Ba ơi, ba không nhìn thấy đâu. Mẹ tiến lên phía trước, mặc kệ mọi người ngăn cản và coi thường, lập tức châm cứu cho ông cụ đó. May mà cứu chữa kịp thời, đã cứu được ông cụ đó về rồi. Nếu thật sự nghe theo những người kia, thì ông cụ đó nói không chừng, thật sự là không qua khỏi rồi. Nghe thấy lời này, Thẩm Kiến Quốc đầy vẻ kinh ngạc. Em còn biết y thuật sao? Vâng ạ, trước đây em có học qua một chút. Cho nên khi thấy có người ngất xỉu nằm đó, thì vội vàng lên cứu người thôi. Nếu đã được phân nhà rồi, vậy ngày mai em sẽ qua đó dọn vệ sinh. Con cũng đi, chúng con cũng đi. Thật ra anh sẽ dọn dẹp nhà cửa xong xuôi hết. Tiểu Thẩm à, một mình cháu chắc chắn sẽ bận rộn lâu lắm. Chúng ta đông người thế này qua đó, sẽ nhanh chóng dọn xong thôi. Hơn nữa cháu bận rộn như vậy, thì đừng lo lắng mấy việc vặt này nữa. Mẹ, vậy làm phiền mọi người à? Tiểu Thẩm à, gia đình cháu đã biết chuyện cháu đăng ký kết hôn chưa? Dạ biết ạ, trước đó cháu có liên lạc với gia đình, nói về chuyện cháu kết hôn rồi. Vậy sau này nếu có cơ hội, hai gia đình chúng ta gặp mặt một chuyến, để làm quen với nhau thật tốt. Mẹ yên tâm, hai nhà chúng ta chắc chắn phải gặp mặt rồi. Đợi đến kỳ nghỉ tới của con sẽ bảo bố mẹ con qua đây, hoặc là chúng ta trực tiếp vào phố thì tốt hơn. Vậy thì đợi đến kỳ nghỉ tới của con. Yêu lão thái thái không nói gì nhiều, bà vẫn luôn quan sát Thẩm Kiến Quốc. Thấy anh ấy có tướng mạo khôi ngô, khí chất bất phàm, cách đối nhân xử thế cũng rất đúng mực, quả thực là một chàng trai rất tốt. Chỉ có điều anh ấy và Tiểu Vi là vợ chồng, nhưng hai người trông lại có vẻ cực kỳ xa lạ. Bà già này sẽ không qua đó làm phiền đâu. Đến lúc đó cứ để Bính Thành qua giúp dọn dẹp. Vâng thưa bà nội, đến lúc đó cháu nhất định sẽ dọn dẹp thật kỹ. Được rồi, Thẩm Kiến Quốc, anh mau về nghỉ ngơi đi. Ngày mai chúng tôi sẽ qua đó dọn dẹp. Đến lúc đó anh đợi ở cổng chính nhé. Chúng ta cứ quyết định vậy đi. Sáng mai 8 giờ tôi sẽ đợi mọi người ở cổng chính. Tiểu Vi nhìn người tinh tường đấy. Cậu Thẩm này là một chàng trai tốt. Đúng vậy, Tiểu Vi nhà chúng ta nhìn người thực sự rất tinh. Kiến Quốc vừa đẹp trai lại có phẩm hạnh tốt, thì con cũng rất ưu tú mà. Thẩm Kiến Quốc cưới được người vợ như con cũng là phúc phận của anh ấy. Ha ha ha, đúng vậy, Tiểu Vi của chúng ta cũng rất ưu tú. Thẩm Kiến Quốc cưới được cháu đúng là phúc phận của cậu ấy. Đoàn trưởng Thẩm, họ là... Đây là vợ tôi, Đường Tiểu Vi. Vậy sau này em gái Tiểu Vi có phải sẽ mang theo hai đứa trẻ đến quân khu sinh sống không? Vâng ạ, sau này còn nhờ các chị dâu quan tâm giúp đỡ nhiều hơn. Đâu có gì, mọi người đều giúp đỡ lẫn nhau cả mà. Sau này có việc gì thì cứ lên tiếng nhé.